Bạn đã bỏ bữa sáng. Bạn cố chịu đựng cơn đói giữa buổi sáng. Bạn vượt qua tất cả chỉ với cà phê đen và ý chí mạnh mẽ để hoàn thành 16 giờ nhịn ăn gián đoạn. Thế nhưng, khi nhìn vào gương, lớp mỡ bụng cứng đầu ấy vẫn hoàn toàn không thay đổi. Thay vì cảm thấy tràn đầy năng lượng, cơ thể bạn trở nên nặng nề. Bạn phải chống chọi với cơn tụt năng lượng dữ dội vào giữa buổi chiều, khiến bạn tự hỏi liệu gen di truyền có đang chống lại mình, hay đơn giản là bạn cần nhịn ăn lâu hơn nữa. Nhưng vấn đề không nằm ở 16 giờ nhịn ăn. Phần đó thực ra đang hoạt động đúng như mong đợi. Để tìm ra câu trả lời, chúng ta cần nhìn vào khoảng thời gian 15 phút ngay sau khi bạn kết thúc nhịn ăn. Trình tự cụ thể của bữa ăn đầu tiên có thể đang đảo ngược toàn bộ tiến trình trao đổi chất của bạn, ngay cả khi thức ăn xuống đến dạ dày. Đến giờ 16 tiếng, nguồn dự trữ năng lượng bên trong cơ thể đã ở mức thấp vì nồng độ insulin trong máu đã giảm xuống mức cơ bản. Lúc này, cơ thể buộc phải đốt mỡ dự trữ để duy trì hoạt động của các hệ thống bên trong. Nhưng trạng thái này cũng tạo ra một điểm yếu đặc biệt. Sau một thời gian dài không nhận chất dinh dưỡng, các tế bào của bạn hoạt động như một miếng bọt mướp đồi cạn khô. Chúng sẵn sàng hấp thụ mạnh mẽ bất cứ thứ gì bạn nạp vào với tốc độ tăng tốc cực cao. Khi đồng hồ điểm 12 giờ trưa, nhiều người lập tức tìm đến một tô mì, một chiếc sandwich hay một ly nước ngọt để thưởng cho sự kỷ luật của mình vì nghĩ rằng cơ thể cần carbon hydrate hấp thụ nhanh. Nhưng việc đưa carbon hydrate đơn giản vào một hệ tiêu hóa hoàn toàn trống rỗng và cực kỳ nhạy cảm sẽ tạo ra điều kiện sinh học hoàn hảo cho một thảm họa trao đổi chất. Không có chất phi hay chất béo làm chậm quá trình tiêu hóa, carbon hydrate sẽ nhanh chóng phân giải và tràn ngập dòng máu. Mức đường huyết tăng vọt như một bức tường dựng đứng. Tuyến tụy đang trong trạng thái nghỉ ngơi bỗng phải đối mặt với một làn sóng glucose khổng lồ. Để phản ứng lại, nó tiết ra một lượng insulin cực lớn vượt mức cần thiết để làm sạch lượng đường huyết. Insulin gửi tín hiệu cho các tế bào hấp thụ glucose từ máu. Khi insulin tăng quá cao, nó ra lệnh cho cơ thể ngừng đốt mỡ dự trữ và ưu tiên tích trữ năng lượng. Những tế bào đang ở trạng thái siêu nhạy cảm sẽ nhanh chóng hấp thụ lượng năng lượng dư thừa từ bữa ăn. Mức insulin cao này đảm bảo rằng năng lượng đó được đóng gói trực tiếp vào mỡ bụng và mỡ đùi để lưu trữ lâu dài. Khoảng 30 phút sau, insulin đã quét sạch glucose khỏi máu quá nhanh đến mức đường huyết tụt xuống thấp nhất. Sự sụt giảm đột ngột này khiến bạn kiệt sức, chóng mặt và rơi vào trạng thái uể oải nặng nề sau ăn. Vì đường huyết bị tụt, não bộ bắt đầu phát tín hiệu đói dữ dội. Chỉ 2 giờ sau bữa ăn, bạn lại thèm đường một lần nữa, khởi động lại vòng lặp ăn quá mức. Việc kết thúc nhịn ăn bằng carbon hydrate đơn giản đã tận dụng trạng thái nhạy cảm cao của tế bào để tích trữ mỡ cơ thể với hiệu suất cực kỳ cao. Để bảo vệ thành quả của mình, bạn không cần phải loại bỏ hoàn toàn carbon hydrate. Bạn chỉ cần tạo ra một cú hạ cánh mềm cho đường huyết. Bước đầu tiên bắt đầu từ 15 phút trước khi ăn. Trong quá trình nhịn ăn, cơ thể sẽ đào thải nước cùng các chất khoáng yết yếu. Việc uống nước ấm với một nhúm sáo giúp bổ sung các chất điện giải đã mất, đồng thời làm giảm cảm giác mờ não vào cuối buổi sáng. Thêm một muỗng canh giấm Á còn giúp cơ thể chuẩn bị tốt hơn để xử lý lượng glucose sắp đi vào. Bước thứ hai là thứ tự của bữa ăn khi bạn bắt đầu ăn. Hãy bỏ qua cơm hoặc bánh mì trước tiên. Những miếng đầu tiên phải là chất xơ, ví dụ như salad xanh, sau đó là protein và chất béo như trứng hoặc thịt. Khi bạn nhai những thực phẩm này, chất xơ và protein sẽ kết hợp với nhau bên trong dạ dày. Trong khoảng 10 phút, chúng tạo thành một lưới bảo vệ tại cửa ra của hệ tiêu hóa. Bước thứ ba là carbon hydrate. Khi hàng rào bảo vệ đã được hình thành, lúc đó bạn mới chuyển sang ăn carbon hydrate. Tấm lưới này sẽ giữ carbon hydrate lại, buộc chúng phải tiêu hóa chậm hơn. Thay vì gây tăng vọt đường huyết, glucose sẽ đi vào máu từ từ và ổn định. Để đảm bảo không còn lượng đường huyết dư thừa nào trong máu, hãy đi bộ khoảng 10 phút ngay sau bữa ăn. Vận động nhẹ nhàng sẽ kích hoạt một cơ chế sinh học trong mù cơ, gọi là GLUT4. Cơ chế này kéo glucose dư thừa trực tiếp khỏi máu để dùng làm năng lượng ngay lập tức, giảm nhu cầu phải tiếp thêm insulin. Thành công với phương pháp nhịn ăn gián đoạn phụ thuộc vào cách bạn kiểm soát phản ứng hormone khi ăn lại sau nhịn ăn. Bằng cách sử dụng giấm Á trước bữa ăn, lưới chất phi và protein
Cùng một cuộc đi bộ ngắn sau ăn, bạn sẽ không còn là nạn nhân của quá trình tích mỡ mà bắt đầu giữ cơ thể mình ở trạng thái đốt mỡ hiệu quả hơn.